Anh ấy cầu xin được phép rời khỏi thế giới này bởi vì anh không thể chịu đựng được nổi đau nữa. Đó là ngày buồn nhất trong cuộc đời vợ anh. Xem tiếp phần 2. Sau khi anh ra đi, căn nhà từng tràn ngập tiếng cười giờ chỉ còn sự im lặng ám ảnh. Chiếc ghế nơi Michael hay ngồi đọc sách phủ đầy bụi. Emma vẫn vô thức pha thêm một tách cà phê mỗi sáng, như thể anh vẫn ở đó. Lily, 6 tuổi, ôm chặt con gấu bông bố tặng. Trong những lá thư tuyệt mệnh, Michael không chỉ tạm biệt mà còn để lại lời khuyên. Anh viết: em phải tiếp tục sống, không chỉ vì em mà còn vì Lily. Nỗi đau vẫn còn, nhưng tình yêu và ký ức về anh vẫn ở đó. Cảm ơn các bạn đã xem hết video, hãy nhấn đăng ký kênh để theo dõi những câu chuyện tiếp theo nhé.